Hello anh em, chào mừng anh em đã đến với channel của mình là Dũng Vui Vẻ. Thì hôm nay thực hiện cái ý tưởng của cái anh này đó là rủ ra uống cà phê nhưng mà không nói chuyện, thực hiện theo những cái ý đồ và chiến lược hồi trước của mình làm với Thảo anh em. Đó nên là bây giờ mình sẽ áp dụng vào cái chị đây mình mới quen đây. Đó, hôm bữa mình làm clip và dạ nhân viên bán chó anh em. Đó thì quen được bài này. Thì về cách nói chuyện với lại nhắn tin nó ở ngoài đời á, dễ thương lắm em, mà không hiểu tại sao về rồi lúc mà mình quay á, về mình giận, mình ngạc nhiên luôn á, không hiểu tại sao là vào trong clip nó kiểu hơi già anh em. Thì bây giờ anh em cũng nó xem hết clip nha, bây giờ mình sẽ im lặng luôn. Ok, coi thử lần đầu tiên, lần thứ hai gặp mình, lần đầu mình nói hơi nhiều nhưng mà lần thứ hai mình không nói thì phản ứng của người ta như thế nào nha anh em nha. Ok, anh em cũng nó xem hết clip nha. A few moments later. Hello, chị chờ có lâu không? Lỗi nha, tại em đi học mới về nên đường nó hơi kẹt xe, tới hơi trễ. Hình như là bên này phục vụ thấy mình không ta? Chắc cũng thấy. Sao rồi? Bé Cún ở nhà sao rồi? Hết bệnh chưa? Ê, chị tới trễ nên em giận hả? Tới trễ có 10 phút à. Lỗi rồi mà. Mà hôm nói chuyện bé Tuấn em mới mua đi, sao rồi? Nó chịu ăn chưa? Rồi, hiểu rồi, hay là bị lừa đúng không? Mua chó bệnh hả? Em có hẹn ai nữa hả? Sao phục vụ lâu nữa? Dũng, ủa em chờ ai hả? Thử gọi con ta tới chưa? Nhiều khi cũng đẹp hay giống chị á. Sao? Mặt cọc dữ vậy? Em gọi thử con ta tới chưa? Đi dưới đông vậy sao mà nhìn thấy? A few minutes later. Có tới không chị? Ê, rảnh hả? Nhắn lộn với chị đi kìa. Vô. Đấy, cái này nhắn lộn với tôi rồi. Em đang ngồi chỗ cũ nha.
Linh thích nhây đúng không? Chị đang ngồi trước mặt em này. Em có thấy đâu. Cái gì trời? Thằng này chơi vậy thấy vui không? Ê, hello. Ê, sao mình có thể kiên nhẫn tới mức này chứ? Mày nó không phân biệt được đi nào đến đi nào trời. Bắt ba đấy trời. Cái bể trước mặt mình mà có đâu trời. Dễ sợ. Cho leo cây à? Đồ à, kỳ ta. Cái gì? Không ai à trời. Đụng. Hello anh em. Thì mình không biết sao mình nãy giờ mình ngồi mình chờ bà. Chờ chưa thấy bà tới mà coi nè. Chụp hình mà gửi qua cho mình luôn anh em. Đang ngồi trước mặt mình luôn ta. Sao mình không thấy ai hết ta? Em nói gì mình vậy? Mình đâu thấy ai đâu ta. Ghê lắm anh em. Ê, Có nên chờ nữa không anh em? Mình chờ nãy giờ lâu quá không thấy đâu. ê, Để mình gọi điện thoại nha anh em nha. cái gì vậy? Giỡn em mà. Đồ chuông nè anh em. Hello. Trời rảnh không? Sao chị chưa tới? Giỡn vậy thấy vui không? Chị đang ngồi đâu đây? Chị đang ngồi quán nào vậy? Em ngồi quán cũ bữa. Nào nào đây? À đù sao thấy em luôn vậy? Một cái nét diễn giả chân. Kỳ ta. Em vừa. Thấy vui không? Chị thấy chưa không? Không, cả tiếng đồng hồ đó trời. Nãy còn làm tưởng em không thấy chị thiệt chứ. Hả? Tin mình dễ tin người gì trời. Thấy chưa? Tại sao chị kêu là em không chôn được chị? Trốn gì? Ra Trốn nhắn là tin phải đó. làm cái gì đó vui, làm cái gì mà không có vui gì hết trơn á. Thì vui không? Không. Gì mà kiểu vui không? Chứ nãy giờ mà em không nói chuyện với chị có thấy sao? Chị thấy sao? Tưởng bị bồ bỏ hay là tưởng gì? Tưởng chờ ai, chờ Vi nào? Ai biết? Tưởng gì cái gì? Sao bà Vi nãy giờ chưa tới ta? Vi nào nữa? Bà Vi bữa anh làm bán chó à? Làm vậy thấy vui không? Đùa. Camera em đặt kia kìa. Em cho anh chị thôi. Thấy chưa? Thấy chưa? Đây là màn trôn đầu tiên. Ok. Tức quá. Mai mốt lúc kinh nghiệm đi gặp em là phải kiểm tra hết trong phòng mà có ngắt luôn. Còn cái nào nữa không vậy? Không, một chỗ đó thôi.
thấy chưa, đó ở trong cái góc kìa đó. Hello anh em, thì mình là Nguyên Bạn, mà tại mình hay đăng clip xong mình share về Facebook, mà vô mình soi rồi thấy mất tiêu, rồi biết mình làm lên trên kênh mình kêu coi luôn, nên là cái thách mình chôn được bạn lòng. Thì bây giờ chị thấy như thế nào? Chị thấy như thế nào? Thấy chưa? Đây là một cái bước ngoặt đầu tiên.